Cô bé vừa mới ra khỏi bệnh viện tâm thần, liền bị phân chim rơi trúng đầu, xuyên vào thân xác một đứa trẻ đáng thương vừa mới mất mẹ. Dẫn theo em trai đi tìm cha. Ai ngờ người cha đang cưới mẹ kế, liền đại náo hôn lễ, khiến mẹ kế tức đến ngất xỉu, còn lôi kéo cha bổ sung giấy kết hôn cho người mẹ vừa qua đời. Thôi kệ, điên ở đâu chẳng được, ít nhất ở đây điên còn an toàn hơn chút. Không có bệnh viện tâm thần. Cuối cùng cũng tới nơi rồi. Ni Trì Trì nhìn cổng quân khu trước mặt, trên mặt nở một nụ cười, trong lòng chua xót muốn ngửa mặt lên trời gào khóc. Tôi khổ quá mà chị ơi. Đây chính là nơi cha đang ở sao? Ừ, vậy ông ấy có nhận chúng ta không? Em nên nghĩ xem chúng ta có thèm nhận ông ta không mới đúng. Ông ta làm gì có quyền lựa chọn chứ? Đi thôi, mê mơ. Khu quân sự trọng địa, không phận sự miễn vào. Hai người vừa đến cổng đã bị lính gác chặn lại. Ni Trì Trì lấy giấy giới thiệu ra. Đồng chí, chúng tôi đến tìm cha của mình. Cha tôi tên là Ni Kiến Quốc. Đoàn trưởng Ni, không ngờ cha tôi lại còn là đoàn trưởng. Tốt, tốt lắm. Dù sao cũng là quan, sau này có gây chuyện chắc cũng mượn ai hùng được một chút. Ha ha ha, đúng rồi. Vẻ mặt của binh sĩ có một thoáng phức tạp. Ni Trì Trì nhìn biểu cảm của họ mà trong lòng đầy nghi hoặc, nhưng vẫn đưa giấy giới thiệu ra trước mặt họ lần nữa. Đây là giấy giới thiệu của chúng tôi. Đây là phong bì thư cha tôi từng gửi về nhà. Chúng tôi không nói dối. Chúng tôi cũng biết ở đây không cho người ngoài tùy tiện vào. Đồng chí, anh có thể vào thông báo với cha tôi một tiếng không? Để ông ấy ra đón chúng tôi. Chuyện này, đoàn trưởng Ni của các cháu em là không tiện lắm. Sao lại không tiện? Anh còn chưa vào hỏi mà. Sao đã bảo là không tiện rồi? Còn chuyện gì quan trọng hơn việc đón con gái ruột và con trai ruột của mình chứ? Anh không đi thì để chúng tôi vào. Chúng tôi muốn tìm cha. Cha chúng tôi vào trong đó rồi không được ra nữa sao? Đến mức chúng tôi vào gặp cũng không được. Vậy các anh bắt cả hai chúng tôi vào làm lính luôn đi. Dù sao không gặp được cha chúng tôi cũng không sống nổi nữa. Chúng tôi muốn được hẹo cùng cha. Hẹo cùng cha luôn. Hai người gào thét rất lớn tiếng. Lính gác cuống quýt gãi đầu bứt tai. Cái đó, các cháu hiểu lầm rồi. Cha các cháu vẫn còn sống sờ sờ ra đó. Không cần phải hẹo cùng nhau đâu. Tôi không tin, anh để tôi vào đi. Đúng thế. Không tin, chúng tôi muốn vào. Người nhà không ra đón thì tôi không có cách nào cho các cháu vào được. Vậy thì anh đi gọi người nhà chúng tôi ra đi. Chuyện này, Ni Trì Trì thấy anh ta cứ do dự không quyết, liền đảo mắt một cái, dứt khoát ngồi phịch xuống đất, hai tay đập đất khóc giống lên. Linh tráng gì mà không cho người ta đường sống thế này. Mẹ tôi mất rồi. Tôi đến tìm cha mà họ còn không cho gặp. Để tôi hẹo cho xong cho rồi. Hẹo luôn cho xong. Cậu em nhỏ Ni Bảo Bảo cũng nằm bật xuống bên cạnh, học theo dáng vẻ của chị mình, vừa ăn vạ lăn lộn vừa phụ họa theo. Đồng chí, hai cháu đừng làm thế này. Tôi muốn cha tôi, gọi cha ra đây. Chuyện gì thế, đoàn trưởng Quý kia? Đây là chuyện gì vậy? Đoàn trưởng Quý, hai người này là con gái và con trai của đoàn trưởng Ni. Họ đến tìm đoàn trưởng Ni. Đoàn trưởng Ni đang làm lễ nên họ không vào được. Đang ở đây khóc lóc om sòm đây à? Xác định được thân phận chưa? Xác định rồi à, họ có giấy chứng nhận của thôn cấp, còn có cả thư do đoàn trưởng Ni gửi về nữa. Được rồi, tôi biết rồi. Cha của các cháu là Ni Kiến Quốc sao? Ni Trì Trì lập tức bật dậy từ dưới đất, gật đầu lia lịa. Đúng thế, cha tôi là Ni Kiến Quốc. Nghe họ gọi chú là đoàn trưởng. Chú có thể đưa chúng tôi vào không? Nếu không được, chú gọi cha tôi ra đón chúng tôi cũng được. Đoàn trưởng Quý nhìn họ với ánh mắt đầy ẩn ý. Cha các cháu lúc này em là không có thời gian ra đâu. Vậy chú có thể đưa chúng tôi vào không? Nếu không được thì đừng làm mất thời gian nằm nghỉ của chúng tôi. Đi bộ xa thế này mệt chết đi được. Có thể, em trai đi thôi. Người này có thể đưa chúng ta vào. Không cần nằm nữa đâu. Gió ạ, khuấy miệng đoàn trưởng Quý giật giật, lên tiếng chào lính gác, rồi dẫn hai chị em vào trong. Chỗ này rộng thật đấy. Tất nhiên rồi, các cháu đến tìm cha. Cha các cháu có biết không? Chúng cháu có chân, muốn đến thì đến thôi. Cần gì ông ta phải biết. Chỉ là không biết Ni Kiến Quốc ở đâu thôi. Tôi thấy đây cũng chẳng phải đường đi đến khu gia đình. Chú không phải đang lừa chúng tôi chơi đấy chứ? Không đâu, cha cháu lúc này không có ở khu gia đình. Được rồi, tạm thời tin chú một lần. Hôm nay lại có hỷ sự rồi. Con chim hỷ thức này nhất định phải đến chúc mừng. Tên Ni Kiến Quốc này trông cũng bảnh bao đấy. Tân nương tử cũng đẹp nữa. Đúng là bổ mắt quá đi. Ni Trì Trì đang đi bỗng nheo mắt lại, nhìn về phía cửa đại lễ đường, hư một tiếng. Cưới vợ mới sao? Ni Kiến Quốc đang ở bên trong đúng không? Đoàn trưởng Quý kinh ngạc nhìn Ni Trì Trì vừa thay đổi khí thế đột ngột. Chính là chỗ đó rồi. Dầm một tiếng nổ lớn. Đám đông đang náo nhiệt lập tức quay phát lại nhìn về phía cửa. Một cô bé gầy gò,
ăn mặc rách rưới như một vị kim cang đang thịnh nộ. Đứng ngược sáng. Bên cạnh là một cậu bé cũng ăn mặc rách rưới không kém, đôi mắt sáng quắc. Ni chỉ thấy mọi người đều đổ dồn ánh mắt về phía mình. Thì thản nhiên buông tay xuống, nhìn người đàn ông ngực đeo hoa đỏ, ăn mặc chỉnh tề như một con người. Rồi gật đầu cái giục. Tên này chính là cha tôi rồi. Quay đầu quan sát xung quanh, vẻ mặt đầy sự chê bai nói, chữ Hỷ dán không đẹp, đỏ rực thế này chướng mắt quá, cần thêm chút màu sắc khác để trung hòa lại. Em trai, xé hết mấy chữ Hỷ đỏ kia đi cho chị. Gió à chị ơi. Xé xong thì tung hoa, thay đồ luôn. Rõ, hai người lấy đồ tang từ trong túi ra mặc vào. Bắt đầu giải tiền giấy. Mọi người bị hành động này làm cho ngớ người. Hai đứa trẻ này là ai vậy? Ngày đại hỷ của người ta mà các cháu vừa mặc đồ tang, vừa giải tiền giấy thế này có hợp lý không hả? Ni Kiến Quốc và Ngô Hồng Lương tức đến mức say sầm mặt mày. Ni Kiến Quốc còn chỉ tay vào đoàn trưởng quý mà chất vấn. Đoàn trưởng quý, dù bình thường chúng ta có chút xích mích, nhưng anh dẫn người đến phá đám cưới thế này thì hơi quá rồi đấy. Đoàn trưởng Ni, anh hiểu lầm tôi rồi. Họ không phải người của tôi chỉ có lòng tốt dẫn họ vào đây thôi. Ni chỉ thấy gã đàn ông tồi tệ này lại không nhận ra mình, liền nổi giận nói, đúng thế, chúng tôi không phải người của chú ấy. Chúng tôi là con gái ruột và con trai ruột của ông đây. Con là Đại Á sao? Lão nương tên là Ni Chùy, Ni trong từ hẹo của ông, chùy trong cái chùy nện hẹo ông, không phải Đại Á gì hết. Mọi người nghe thấy lời giới thiệu này mà khóe miệng giật giật. Đúng là đứa con hiếu thảo. Cậu em trai nghe thấy chị mình giới thiệu như vậy cũng ngẩng ngực dõng dạc nói, cha, tôi tên là Ni Bảo Bảo, Ni trong từ hẹo của ông. Báo ứng của ông chính là cái bảo của tôi. Đoàn trưởng Ni, con gái con trai anh đúng là hiếu thảo thật đấy. Ni Kiến Quốc tức đến đỏ mặt tía tai, thở hồng hộc chỉ tay vào họ, các ngươi, mẹ các ngươi dạy dỗ các ngươi như thế sao? Thật là quá vô giáo dục. Ta phải hỏi kỹ bà ta xem đã dạy con kiểu gì. Ông muốn tìm mẹ tôi à? Mẹ tôi hẹo rồi. Hay là bây giờ ông tự rạch cổ xuống dưới địa phủ mà hỏi bà ấy xem đã dạy chúng tôi thế nào? Mẹ ngươi mất rồi sao? Bị một phong thư của ông hại hẹo rồi, còn cả chúng tôi nữa. Có mẹ sinh mà không có cha dạy, vô giáo dục chẳng phải là chuyện đương nhiên sao? Ta không muốn thế, ông không muốn. Nhưng ông đã làm thế rồi. Đồ đàn ông tồi tệ vong ơn phụ nghĩa. Xương cốt mẹ tôi còn chưa lạnh đâu, mà ông đã hăm hở cưới vợ mới rồi. Không sợ mẹ tôi hiện hồn về xử lý các người sao? Ta không ngờ, ta và mẹ con là hôn nhân sắp đặt. Ta chỉ là đang lập lại trật tự thôi. Phi, hôn nhân sắp đặt cái gì? Chẳng lẽ lúc đi ngủ cũng là người khác ép ông chắc? Ông cứ việc ngụy biện, dù sao tôi cũng được sinh ra khi ông đi lính. Ông có thể nói là mình chưa được tiếp nhận giáo dục tư tưởng đúng đắn. Vậy còn nó, năm nay nó 6 tuổi. Lúc đó ông đã được giáo dục bao nhiêu năm rồi? Được rồi, ngày đại hỷ có chuyện gì thì để sau hãy nói. Cứ cử hành hôn lễ trước đã. Hôn lễ, đúng thế. Cha cháu và đồng chí Ngô hôm nay làm đám cưới. Các cháu đến cũng thật khéo. Có thể tham dự đám cưới của cha mẹ các cháu, ha ha ha. Hôn lễ cái rắm. Láo xược. Ni Kiến Quốc thấy vậy nổi giận giơ tay định đánh người. Ni Chùy chộp lấy cánh tay ông ta. Tôi là do mẹ tôi sinh ra, cũng là do mẹ tôi nuôi nấng trưởng thành. Ông không thừa nhận mẹ tôi thì ông không có tư cách đánh tôi. Nói xong liền tung một đòn vật qua vai đầy điêu luyện. Ni Kiến Quốc bị vật ngã chồng vó lên trời. Kiến Quốc, anh có sao không? Tôi không sao. Ni Kiến Quốc được đỡ dậy, ánh mắt đầy giận dữ nhìn Ni Chùy. Đại Á, mày thật là vô pháp vô thiên rồi. Mày dám mất cả tao sao? Tao biết trong lòng mày có oán khí, nhưng tao và mẹ mày không có tình cảm. Năm đó là do ông bà nội ép tao. Đó là hôn nhân sắp đặt. Bây giờ người ta đề cao tự do yêu đương rồi. Đúng thế, tiểu đồng chí bớt giận đi. Có chuyện gì đợi hôn lễ kết thúc rồi nói được không? Ni Chùy nhìn cái kè hết lần này đến lần khác khuyên mình rồi hỏi, chú có cha mẹ không? Cái này mà còn phải hỏi sao? Ai mà chẳng có cha mẹ chứ? Không có cha mẹ, chẳng lẽ chui ra từ kẽ đá chắc? Vậy chú có anh chị em không? Dĩ nhiên là có. Vậy mẹ chú đã kết hôn chưa? Cái con bé này toàn hỏi mấy chuyện vô ích. Chú lớn ngần này rồi thì cha mẹ chú dĩ nhiên là phải kết hôn rồi chứ. Vậy anh chị em của chú kết hôn chưa? Cũng kết hôn rồi. Vậy họ đều kết hôn sau ngày giải phóng sao? Chuyện đó sao mà có thể được? Nếu đã như vậy thì cha mẹ chú và anh chị em chú có phải là hôn nhân sắp đặt không? Có phải cũng nên để họ ly hôn hết đi, để cha chú, anh rể, em rể chú đi cưới người khác không? Con bé này sao lại nói năng kiểu đó? Sao có thể khuyên người ta ly hôn chứ? Nổi giận rồi sao? Do đâm vào người mình mới biết đau, biết giận rồi à? Nếu như cha mẹ chú và anh chị em chú có thể không bị hủy bỏ hôn nhân,
Thì dựa vào cái gì mà hôn nhân của mẹ tôi không được công nhận, lại bị coi là không tính? Đó cũng không phải là chúng tôi bảo không tính, mà là cha cháu bảo không tính đấy chứ. Ông ta bảo không tính thì các người cho là đúng sao? Ông ta bảo không tính thì các người liền vội vàng khuyên tôi bỏ qua cho êm chuyện. Vậy mẹ tôi có lỗi gì? Bà ấy không muốn tuân theo cái gọi là hợp pháp hợp quy của các người sao? Là bà ấy không muốn sao? Lúc bà ấy kết hôn làm gì có mấy cái này? Cũng không có ai bảo bà ấy phải đi lĩnh giấy kết hôn. Nếu các người đã quy định rồi thì bà ấy có không tuân theo quy tắc không? Bà ấy muốn chứ, nhưng lúc đó các người đâu có phải là người làm chủ đâu. Dựa vào cái gì sau khi các người làm chủ rồi liền phủ định hôn nhân của bà ấy? Có vị lãnh đạo thấy cô bé nó năng sắc sảo như vậy, chuyện này mà truyền ra ngoài sẽ gây bất lợi cho việc triển khai công tác của họ. Cháu bình tĩnh lại một chút, không ai phủ định mẹ cháu cả, không ai sao? Vậy đây là cái gì? Đây chính là phong thư ly hôn mà tên Ni viết cho mẹ tôi. Chính là phong thư này khiến người vốn đã yếu ớt như bà ấy mất hẹn một hơi không lên được mà qua đời. Các người còn ở đây răng đèn kết hoa tham dự đám cưới. Tôi cho các người tham dự đám cưới này, tôi sẽ phá nát hết tất cả. Mau ngăn con bé lại. Lãnh đạo nhìn hiện trường hỗn loạn, không cần ngăn, giọng ra lệnh. Tôi phá xong rồi. Lãnh đạo vẻ mặt rất không hài lòng nhìn cô. Cháu làm thế này là phá hoại tài sản tập thể đấy. Cứ để cha tôi đền. Đền bù thế nào cho đủ đây? Là muốn ngồi tù hay muốn bị tiễn đi ăn kẹo đồng? Tôi vẫn còn là một đứa trẻ. Mọi chuyện cứ để cha tôi gánh chịu. Nếu chưa đủ để tiễn đi thì tôi có thể phá thêm nhiều chút nữa. Lãnh đạo day day thái dương, vẻ mặt đầy vẻ không đồng tình nhìn về phía Ni Kiến Quốc sớm đã tức đến mức trợn trắng mắt. Mày, đồ nghịch nữ. Ông là nghịch tử. Tôi dĩ nhiên phải là nghịch nữ rồi. Nếu không sao có thể làm con gái ông được chứ. Lãnh đạo, mẹ tôi bảo tôi hỏi các người một câu. Câu gì? Lãnh đạo nhìn Ni Chỉ Trì, nhưng ông ta lại không thể không cho cô nói gì tốt đẹp. Mẹ tôi nói, tôi tuy chỉ là một phụ nữ tầm thường, không thể ra trận xử lý kẻ thù như nhiều người khác, dốc hết thân mình cho cách mạng. Nhưng tôi cũng từng tự tay khâu áo đóng giày. Tại sao sau khi giải phóng tôi lại mất đi chồng mình? Không phải nói các người là bảo vệ nhân dân sao? Chẳng lẽ tôi không phải là nhân dân? Lãnh đạo, mẹ tôi hỏi các người, bà ấy có phải là nhân dân không? Mẹ cháu dĩ nhiên là nhân dân. Vậy tại sao các người không bảo vệ bà ấy? Để chi viện cách mạng. Bà ấy đưa chồng mình đi lính, một mình người phụ nữ trên phụng dưỡng cha mẹ chồng, dưới nuôi nấng con cái. Việc trong việc ngoài đều một mình bà ấy lo. Bà ấy không kêu khổ không kêu mệt, chỉ hy vọng các người có thể giải phóng. Nhưng kết quả thì sao? Tiểu đồng chí, chuyện này không thể nói. Vậy tôi nên nói thế nào? Nên khua chiêng gõ trống chúc mừng cha tôi cưới vợ, sau đó reo hò nhảy múa hô vang là mẹ tôi đáng đời. Tiểu đồng chí, biết trong lòng cháu có uất ức, nhưng hiện giờ mẹ cháu đã không còn nữa rồi. Cha cháu và đồng chí Ngô cũng đã kết thành bạn đời cách mạng rồi. Còn về chị em cháu, ta tin rằng cha cháu sẽ bù đắp cho các cháu thôi. Ông ta chắc chắn phải bù đắp. Nhưng chuyện này không thể tính toán như thế được. Vậy cháu muốn tính thế nào? Ni Chỉ Trì đi đến ghế ngồi xuống, nhìn những người khác rồi nói. Ni Kiến Quốc, tôi hỏi ông một câu cuối cùng. Hôn nhân của ông và mẹ tôi có phải là hôn nhân sắp đặt không? Ni Kiến Quốc bị mất mặt. Lúc này đang vô cùng căm ghét kẻ thấy lời cô nói liền nghiến răng nghiến lợi. Đúng. Năm đó ban đầu ta muốn đi lính là do ông bà nội mày ép ta cưới xin. Ta vốn dĩ chẳng hề thích mẹ mày chút nào. Tốt, nói hay lắm. Lãnh đạo, tôi muốn tố cáo Ni Kiến Quốc có là dân nữ phỉ. Tôi và em trai tôi chính là bằng chứng. Tôi còn tố cáo Ni Kiến Quốc hành xử kiểu địa chủ, giam lỏng mẹ tôi ở nhà họ làm việc không công bao nhiêu năm nay, một xu tiền công cũng không trả. Kẻ như vậy uổng công làm người nên bị tiễn đi. Mọi người không ngờ Ni Chỉ Trì lại ác như vậy. Vừa mở miệng đã muốn đòi mạng Ni Kiến Quốc. Những người ban đầu còn có chút khinh thường cô, lập tức nảy sinh lòng đồng cảm. Ni Kiến Quốc tức đến muốn nổ tung. Ông ta không ngờ Ni Chỉ Trì lại tuyệt tình đến thế, nhất thời tức đến không nói nên lời. Tiểu đồng chí, Ni Kiến Quốc dù sao cũng là cha cháu, ông ta mà không phải cha tôi chứ. Thì tôi đã chẳng thèm tố cáo ông ta. Người tôi tố cáo chính là cha ruột đấy. Và lại, mẹ tôi đã mất rồi, có thể cho ông ta đáng thêm một ông cha. À đúng rồi, trước khi tiễn ông ta đi, hãy thanh toán hết năm nay của mẹ tôi đi đã. Mẹ cháu và cha cháu là vợ chồng mà. Lấy đâu ra chuyện cướp đoạt và bóc lột chứ? Ni Kiến Quốc, anh nói xem có phải không? Sư trưởng, ngài nói đúng lắm. Chúng tôi là vợ chồng. Ni Chỉ Trì khinh bỉ liếc nhìn Ni Kiến Quốc một cái. Ông đúng là đồ hèn. Đừng có ông tôi với tôi. Nếu ông đã nói mẹ tôi là vợ ông, vậy thì hãy tính toán số tiền ông kiếm được bao năm nay đi. Mẹ tôi là vợ ông, thì tiền của ông nên do bà ấy quản lý. Hai người kết hôn năm 38, tôi sinh năm 39.
Năm nay tôi 16 tuổi. Tức là hai người kết hôn được 17 năm rồi. Một năm đòi ông 1.000 chắc không quá đáng chứ. Nếu có quá đáng thì ông cũng phải nhịn đi. Một năm 1.000. 17 năm chính là 17.000 tệ. Ông nợ tôi 17.000. Đưa đây, trả tiền đi. 17.000 ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy chứ? Đó là vấn đề của ông. Tôi chỉ cần tiền thôi. Không có tiền thì viết giấy nợ. Trong vòng 1 năm phải trả sạch. Sau này lương của ông cũng phải chia cho tôi một nửa. Dựa vào cái gì? Ngô Hồng Lương nghe cô không chỉ đòi 17.000 mà còn đòi một nửa lương hàng tháng của Ni Kiến Quốc. Thì cuống quýt cả lên. Dựa vào việc mẹ tôi là người vợ được ông ta công nhận. Dựa vào việc chúng tôi là con gái và con trai ruột của ông ta. Hừ, nói thế thì một nửa vẫn chưa đủ đâu. Một nửa còn lại kia, ông phải chia tiếp cho tôi và em trai một nửa. Hai chúng tôi là con trai con gái ông. Ông phải nuôi dưỡng chúng tôi. Dựa vào cái gì mà mẹ mày chiếm một nửa, mà nửa còn lại còn phải chia cho bọn mày nữa? Tao không đồng ý. Không đồng ý thì bà có thể rời khỏi Ni Kiến Quốc. Chúng tôi cũng chẳng có ai chào đón bà gia nhập cả. Ni Kiến Quốc, ông sao không nói gì đi? Ông cứ để mặc cho con gái ông bắt nạt tôi thế này sao? Tôi dù sao cũng là vợ ông mà. Hôm nay là đám cưới của chúng ta. Nó đã phá nát đám cưới của chúng ta rồi. Bây giờ còn bắt nạt tôi nữa. Nếu ông không cho tôi một câu trả lời thỏa đáng thì cuộc hôn nhân này tôi không kết nữa. Ni Chùy Chùy vỗ tay reo hò. Không kết vậy cha tôi vẫn là của một mình mẹ tôi thôi. Đi đi, đi mau đi. Có phải không tìm thấy lối ra không? Kia kìa, bà đi đi. Ây ra. Có phải không có người tiễn nên bà ngại không dám đi không? Em trai, em là đinh nam duy nhất của nhà họ Ni chúng ta. Em đi tiễn vị thím này giờ đi đi. Rõ ạ. Đại thẩm, đi thôi. Để tôi tiễn bà. Ni Kiến Quốc, ông cứ đứng nhìn bọn chúng chà đạp tôi thế này sao? Tôi không muốn sống nữa, không đi nữa. Lại không muốn sống nữa à? Được, thỏa mãn bà luôn. Dưới đất bỗng hiện ra dây thừng, dao phay, gạch đá, kéo. Đại thẩm, bà xem bà thích cái nào? Tôi tiễn bà đi, không lấy tiền đâu. Bà chọn xong đi rồi lên đường luôn nhé. Ngô Hồng Lương tức đến mức trợn mắt rồi ngất xỉu. Ni Kiến Quốc vội vàng đỡ lấy bà ta, giận dữ lườm Ni Chùy Chùy, nghiến răng nghiến lợi. Đại Á, mày nhất định phải quậy cho mọi người đều không vui mới cam tâm, phải không? Đúng thế. Mẹ tôi đang nằm cô độc trong nghĩa địa dưới quê. Dựa vào cái gì mà các người được vui vẻ chứ? Và lại chẳng phải chính bà ta yêu cầu sao? Tôi thỏa mãn bà ta mà cũng là sai sao? Không muốn hẹo thì cứ nói thẳng ra là được. Thật là mất hứng quá đi. Các người không thể đổi câu khác mà nói sao? Cứ luôn mồm ông tôi mãi. Các người nói không chán chứ tôi nghe phát chán rồi đây này. Không phải chỉ là ngất xỉu thôi sao? Tôi biết y thuật đấy. Châm cho một mũi đảm bảo bà ta sẽ lại sống long hổ. Chị biết y thuật từ bao giờ thế? Nhưng chữa bệnh có gì khó đâu. Một là chữa cho sống lại, hai là chữa cho hẹo luôn. Cũng không khác nhau là mấy đâu mà. Cũng đúng, chị đúng là lợi hại thật. Chuyện nhỏ thôi, mọi người cạn lời. Thế này mà gọi là không khác biệt sao? Khác biệt lớn lắm luôn đấy được không hả? Lại đây nào, sống hay hẹo thì cứ chờ xem số mệnh của bà ta thế nào nhé. Ngô Hồng Lương vốn đang giả vờ ngất, sợ đến mức lập tức mở mắt ra từ chối. Tôi đã bảo y thuật của tôi linh lắm mà. Chẳng phải tỉnh rồi đây sao? Nếu người đã tỉnh rồi thì đưa tiền đây. Kiến Quốc em, người nhà họ Ni chúng tôi đang nói chuyện. Ni Kiến Quốc đến lượt có đưa tiền hay cho một câu trả lời dứt khoát đi. Ta không có nhiều tiền đến thế. Vậy thì không còn cách nào khác rồi. Vị lãnh đạo này, ông ta không hợp tác, hay là cứ tiện ông ta đi ăn kẹo đồng đi à? Tiểu đồng chí, số tiền cháu đòi của thực hơi nhiều quá. Hay là cứ tiện ông ta đi cho xong. Lăn lộn gần 20 năm trời rồi mà đến 17.000 tệ cũng không có sao. Ông làm đoàn trưởng kiểu gì vậy? Đến hơn 1 vạn tệ cũng không có. Đúng là phế vật. Sau này chắc cũng chẳng có tiền đồ gì đâu. Hay là sớm đầu thai đi. Biết đâu còn đầu thai được vào nhà giàu sang. Đồng chí nhỏ, ông ấy là cha cô mà. Biết chứ, tôi cũng có phủ nhận đâu. Tiền không đủ thì vàng bạc đá quý gì đó tôi cũng không chê. Số tiền này bắt buộc phải đưa. Nếu không tôi sẽ kiện lên trên. Còn đăng báo vạch trần ông nữa. Đưa đây. Viết một bản cam đoan đi. Các vị lãnh đạo cũng phiền mọi người ký tên vào. Làm người bảo lãnh. Đến lúc đó nếu ông ta quyện nợ thì tôi tìm các vị đòi công bằng. Các vị lãnh đạo cạn lời. Cô lợi hại thế này còn cần chúng tôi đòi công bằng sao? Cậu em nhỏ lấy từ trong túi ra hộp giấy, đi đến trước mặt đưa cho ông ta. Đưa giấy bút cho ông đây, Ni. Kiến Quốc hít một hơi thật sâu rồi đón lấy. Viết bản cam đoan. Lãnh đạo cũng ký tên. Ni Chùy Chùy xem qua một chút, xác định không có vấn đề gì liền bỏ vào túi. Thực chất là bỏ vào không gian. Đúng vậy. Cô không những nghe được âm thanh người khác không nghe thấy, mà còn có một không gian. Không gian này là lúc cô bị phân chim rơi trúng, đăng xuất rồi nhận được. Nếu bản cam đoan đã ký rồi, vậy thì thu dọn đi theo tôi đến cục dân chính. Đến cục dân chính làm gì?
Những người khác cũng nghi hoặc nhìn Ni Chỉ Chỉ. Ni Chỉ Chỉ đảo mắt một cái. Cầu nguyện tốt đẹp. Nói ông ngốc, ông còn ở đây khoe cái sự đần ra. Đến cục dân chính còn làm gì được nữa. Đương nhiên là nhận giấy chứng nhận rồi. Ông thật ngu xuẩn, tôi và cô Ngô đã nhận giấy rồi. Không cần đi nữa. Ai nói ông với tiểu thiếp này chứ? Tôi đang nói ông với mẹ tôi. Mày bảo ai là tiểu thiếp hả? Cô chứ ai, mẹ tôi là vợ cả. Cô không phải tiểu thiếp thì là cái gì? Còn biết rõ đối phương đã có gia đình vợ con. Mà còn sán vào, vạn sự tôi và cha cháu là chân ái. Tôi nhổ vào, còn chân ái nữa chứ? Cái loại cha tôi này của tôi, nếu không phải đoàn trưởng thì cô có thèm nhìn chúng ông ta không? Cho dù cô nhìn chúng, thì cũng không thay đổi được sự thật là ông ta đã có vợ có con. Cô có là chân ái, thì cũng chỉ là tiểu tam phá hoại gia đình người khác thôi. Mày câm miệng đi, đại nha, đối với cô Ngô. Phải tôn trọng chút, sau này cô ấy sẽ là mẹ của các con. Hơn nữa mẹ con cũng đã mất rồi. Con nhận giấy chứng nhận cái kiểu gì nữa? Ni Kiến Quốc, ông nhớ kỹ tôi chỉ nói một lần thôi. Cô ta không phải mẹ tôi có mẹ của riêng mình. Mẹ tôi cho dù đã mất, thì cái giấy này ông cũng phải nhận. Không phải các người cứ mở mồm ra là nói hôn nhân sắp đặt sao? Hôn nhân sắp đặt không hợp pháp à? Nếu các người đã có tiêu chuẩn hôn nhân được công nhận, vậy thì cứ làm theo quy định của các người đi. Mẹ tôi cho dù đến bao giờ cũng vẫn là vợ cả của Ni Kiến Quốc ông. Cô ta chỉ có thể là vợ kế thôi. Mày láo xược chính là ông ấy. Lại muốn đánh tôi à? Ni Chỉ Chỉ mặt đầy vẻ khinh miệt. Ni Kiến Quốc bị ánh mắt đó làm cho tức phát điên. Giơ tay định tát cô, Chỉ Chỉ liền dẫm lên chân. Một cước đá văng, bay xa 2 trượng. Kiến Quốc, Ni Kiến Quốc, tôi không phải đang thương lượng với ông, tôi là đang thông báo cho ông. Hôm nay cái giấy này ông muốn nhận cũng phải nhận, không muốn nhận cũng phải nhận. Tính tình tôi không tốt, đầu óc cũng không bình thường, chọc điên tôi lên. Tôi tiễn ông xuống dưới kia tạ lỗi với mẹ tôi luôn đấy. Đúng vậy, chị tôi bị ngã đập đầu, đầu óc không còn minh mẫn nữa. Em trai nhỏ của tôi ơi, cái này không cần phải hùa theo quá đà đâu. Đồng chí nhỏ, sức lực của cô. Lãnh đạo nhìn Ni Chỉ Chỉ với đôi mắt sáng rực. Bẩm sinh sao, có hứng thú gia nhập đơn vị chúng tôi không? Không hứng thú, tôi không muốn trở thành Ni Kiến Quốc thứ hai. Cha cô thực ra năng lực rất mạnh, từng lập được nhiều công trạng. Sau này cô sẽ biết thôi. Ô, lãnh đạo à, trong tình cảnh đã có vợ rồi mà vẫn còn tằng tiệu với người phụ nữ khác, có thể đuổi cổ ông ta không? Cha cô thực sự rất có năng lực. Hiểu rồi, nghĩa là không thể chứ gì. Ni Kiến Quốc, đi thôi. Kiến Quốc à, chỉ là một tờ giấy thôi mà. Vốn dĩ là cậu có lỗi với người vợ cũ, giờ người cũng đã mất rồi. Con cái cậu chỉ muốn một tờ giấy chứng nhận thôi, không ảnh hưởng gì đến cậu và đồng chí Ngô đâu. Hay là cứ chiều theo nó đi. Ngô Hồng Lương, không ngờ lãnh đạo lại bảo Ni Kiến Quốc đồng ý. Vậy sau này cô ta còn mặt mũi nào đối mặt với mọi người trong khu gia đình nữa chứ? Uổng công tôi còn thấy đôi này nam thanh nữ tú. Tôi nhổ vào, đúng là nên đánh cho một trận tơi bời. Người phụ nữ này mang thai rồi. Ni Chỉ Chỉ nghe thấy tiếng Trình Khách kêu mắng chửi, nheo mắt nhìn vào bụng Ngô Hồng Lương. Tự do yêu đương cái gì chứ? Chân ái mà các người đã có giống luôn rồi à? Tôi không có hay không cứ đến bệnh viện kiểm tra là biết. Tôi không đi, đại nha. Cha biết con hận cha. Cha đồng ý với con là được chứ gì. Đừng có vụ oan cho cô Ngô. Hừ, tôi lười tranh luận với các người. Nếu ông đã đồng ý thì đi thôi. Kiến Quốc, anh thực sự muốn nhận giấy với người đàn bà đó sao? Miệng mồm sạch sẽ một chút cho tôi. Người đàn bà đó cái gì? Đó là vợ cả của cha tôi, là chị của cô dám không tôn trọng bà ấy, tôi sẽ tát nát mặt cô. Cô đánh tôi, lần sau còn dám không tôn trọng mẹ tôi còn đánh cô nữa. Cô cái gì mà cô? Nhìn không lọt mắt thì cô có thể ly hôn với cha tôi. Nhà chúng tôi cũng chẳng thiết tha gì loại con dâu như cô. Đứng đào ra đấy làm gì? Đi thôi Hồng Lương. Em đợi anh sẽ quay lại ngay. Ni Kiến Quốc nói với Ngô Hồng Lương một tiếng, liền dẫn hai chị em Ni Chỉ Chỉ rời đi. Đồng chí, đi đăng ký kết hôn. Nhân viên công tác nhìn một người không hẳn là già, nhưng cũng chẳng còn trẻ trung gì. Một người không hẳn là nhỏ tuổi nhưng chắc chắn chưa lớn, lại còn đi kèm một đứa trẻ nhỏ hơn nữa, tạo thành bộ ba kỳ lạ. Nếu không phải nhìn thấy bộ quân phục trên người Ni Kiến Quốc, anh ta đã nghi ngờ có phải ông ta đang ép buộc cô bé này rồi. Đồng chí, cô bao nhiêu tuổi rồi? 16 tuổi. 16 tuổi thì còn quá trẻ. Đây chắc là con trai ông ấy nhỉ? Mê mông, Ni Chỉ Chỉ không hiểu sao người này lại nói vậy. Nhưng cậu em nhỏ của thực là con trai Ni Kiến Quốc. Đúng, là con trai ông ta. Nhân viên công tác muốn khuyên nhủ, nhưng thấy vẻ mặt khó coi của Ni Kiến Quốc, cuối cùng thở dài một tiếng. Được rồi, đưa giấy giới thiệu cho tôi sẽ đăng ký cho hai người ngay. Đưa cho Ni Kiến Quốc.
Ni Chỉ Chỉ, hai người thật có duyên. Ngay cả họ cũng giống nhau. Đương nhiên là có duyên rồi. Dù sao tôi cũng là con gái ruột của ông ta mà. Hả, con? Con gái ruột cái gì cơ? Nhân viên công tác lập tức trả lại tờ giấy giới thiệu. Như thể đang cầm hòn than nóng hổi. Đồng chí, có phải mọi người đi nhầm chỗ rồi không? Đây là nơi làm thủ tục kết hôn. Không nhầm đâu. Chính vì là nơi kết hôn nên chúng tôi mới tới. Nhưng hai người là cha con mà. Đúng vậy, cha con thì không thể nhận giấy kết hôn. Ni Chỉ Chỉ bừng tỉnh đại ngộ. Hóa ra là hiểu lầm rồi. Cười nói, đồng chí, anh hiểu lầm rồi. Người nhận giấy kết hôn không phải tôi và ông ta, mà là mẹ tôi và ông ta. Cô gái nhỏ bắt cha đưa ra một nửa tiền lương, đưa cho người mẹ đã khuất của mình làm bồi thường, lại đưa thêm một nửa tiền lương nuôi cô và em trai. Lần này mẹ kế hoàn toàn không chịu nổi nữa rồi. Mẹ cô đâu? Mẹ tôi hẹo rồi. Nhân viên công tác rất muốn hỏi. Người mất rồi còn nhận giấy làm gì nữa? Ni Chỉ Chỉ nhìn vẻ mặt là biết anh ta muốn hỏi gì. Lau lau, đôi mắt chẳng có gì ngoài vẻ mệt mỏi bắt đầu kể khổ. Đại nương à, không phải cháu cố chấp đâu, mà thật sự là họ quá bắt nạt người rồi. Mẹ cháu mười mấy tuổi đã gả cho cha cháu. Ông ta phủi mông một cái là đi nhập ngũ, để lại mẹ cháu vừa làm cha vừa làm mẹ. Con phải làm nha hoàn, làm người ở phục vụ cả nhà. Kết quả cha cháu thành đạt rồi lại chê bai mẹ cháu. Nói cái gì mà hôn nhân sắp đặt không tính, đòi ly hôn. Mẹ cháu đau lòng quá độ, cộng thêm lao lực mà đổ bệnh. Người cứ thế mà ra đi. Chúng cháu ở dưới quê không sống nổi nữa mới lên tìm ông ta. Thì ông ta đang tổ chức đám cưới với nhân tình. Cây mẹ cháu trồng, dựa vào cái gì mà để kẻ khác hỏng mát chứ? Không phải không thừa nhận mẹ cháu sao? Vậy thì cứ nhận giấy kết hôn đi, để mẹ cháu cho dù đến lúc nào cũng vẫn là vợ ông ta. Đại nha, không được nói bậy. Cha và cô Ngô là bạn đời cách mạng, kết hợp với nhau vì mục tiêu chung, không phải nhân tình gì hết. Lúc ông ở bên cô ta, đã ly hôn với mẹ tôi chưa? Một câu hỏi khiến Ni Kiến Quốc á khẩu. Nhân viên công tác nghe xong liền hừ một tiếng, nhìn Ni Kiến Quốc bằng ánh mắt khiển trách, rồi dịu dàng nhìn Ni Chỉ Chỉ nói. Đại nương làm cho cháu. Mẹ cháu tên gì? Vương Tiểu Uyển, kết hôn năm 1938. Nhân viên công tác nhanh nhẹn viết tên, đóng dấu rồi đưa giấy kết hôn cho Chỉ Chỉ. Xong rồi đây. Phải giữ cho kỹ nhé. Có cái này rồi không ai có thể phủ nhận thân phận của mẹ cháu đâu. Mẹ cháu mất rồi, nhưng cháu và em trai phải sống thật tốt. Vâng, chúng cháu sẽ sống tốt. Cảm ơn đại nương. Đi thôi. Không phải đang vội cưới người đồng chí Hướng của ông sao? Thanh toàn cho ông đấy, sao ông không muốn? Thế cũng được, chỉ là một người vợ kế thôi mà. Cần gì đám cưới nữa? Dù sao cũng chẳng chạy đi đâu được, cứ trực tiếp vào cửa đi. Ai nói không tổ chức nữa, đi. Nếu không phải tại mày, giờ này đã xong xuôi lâu rồi. Kiến Quốc, cuối cùng anh cũng về rồi. Giấy kết hôn, mẹ kế muốn xem giấy kết hôn à? Đến đây, mọi người cùng xem đi. Đây là giấy kết hôn của cha và mẹ tôi. Mẹ tôi ấy mà, bà ấy hợp pháp, đúng quy định và đúng phong tục. Mọi người nhìn cho kỹ, nhớ cho rõ nhé. Mẹ tôi là vợ cả, bất kể là xét trên phương diện nào, cũng đều là vợ cả hợp pháp đúng quy định. Bà ấy tên Vương Tiểu Uyển, một người phụ nữ đã hy sinh bản thân để thanh toàn cho một đoàn trưởng Ni Kiến Quốc như hôm nay. Thành tựu của Ni Kiến Quốc có một nửa công lao của mẹ tôi. Đủ rồi, không ai muốn biết về mẹ mày đâu. Tôi muốn cho bọn họ biết. Nếu các người đã không đợi nổi nữa rồi, vậy thì bắt đầu đi. Em trai, mời mẹ ra đây. Dạ. Mày lại muốn làm cái gì nữa? Ni Chỉ Chỉ không thèm quan tâm đến ông ta, vẻ mặt nghiêm nghị đó lấy bài vị từ tay cậu em nhỏ. Ngồi xuống, không muốn làm gì cả. Mẹ tôi là vợ cả, dĩ nhiên phải tham gia đám cưới của hai người rồi. Con phải uống một chén trà của vợ kế dâng lên nữa chứ. Không đời nào. Ngô Hồng Lương nghe thấy Ni Chỉ Chỉ lại muốn cô ta dâng trà cho một người đã khuất, hoàn toàn suy sụp rồi. Ni Chỉ Chỉ dường như không thấy sự suy sụp của cô ta, bình tĩnh nói, mẹ kế, không. Thím Ngô đây là lại không coi trọng cha tôi nữa rồi à? Có mục tiêu mới rồi sao? Lần này lại là đàn ông nhà ai thế? Là anh sao? Lúc này anh cứ luôn mồm nói giúp cho hai người họ mà. Không, không phải tôi. Xem ra người ta không thèm nhìn chúng anh đâu. Nói thật, cũng chỉ vì mẹ tôi mất rồi. Trong bụng cô lại đang mang giống nòi nhà họ Ni chúng tôi. Nếu không cô đừng hòng bước chân vào cửa nhà họ Ni. Chỉ hỏi một câu thôi, đám cưới này có tổ chức nữa không? Ngô Hồng Lương bị mọi người nhìn bằng ánh mắt như nhìn rắn rết, cảm thấy rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan. Không tổ chức thì sau này cô ta còn mặt mũi nào đứng vững trong khu gia đình. Nhưng nếu tổ chức thì phải dâng trà cho kẻ quê mùa mà cô ta khinh rẻ. Kiến Quốc không còn cách nào khác. Cô ta chỉ biết nhìn Ni Kiến Quốc cầu cứu. Ni Kiến Quốc cũng khó xử. Nhìn cái vẻ mặt mọi người chọn thế nào tôi cũng chẳng quan tâm của Ni Kiến Quốc nghiến răng nói. Tổ chức đi, Hồng Lương, thiệt thòi cho em rồi. Em yên tâm, sau này anh nhất định sẽ đối tốt với em.
Ngô Hồng Lương không hài lòng với cách xử lý của Ni Kiến Quốc. Nhưng giờ cô ta đã không còn đường lui. Giấy kết hôn đã nhận rồi. Trong bụng lại đang có con. Không gả cho Ni Kiến Quốc thì cô ta chỉ có thể rời khỏi đây. Kiến Quốc, em nghe theo anh. Em không thấy thiệt thòi. Chị gái là người đến trước. Em dâng trà cho chị ấy cũng là lẽ đương nhiên. Ni Kiến Quốc nghe vậy, thấy cô ta hiểu chuyện như vậy, sắc mặt ông ta cũng giãn ra không ít. Vẻ mặt đầy cảm động. Hồng Lương, anh biết ngay là em thấu tình đạt lý mà. Ngô Hồng Lương cúi đầu giả bộ thẹn thùng. Nhưng trong lòng đã sớm mắng, Ni Kiến Quốc xối xả không ra cái gì rồi. Uống trà, định cho ai uống trà đây? Chị Vương, mời chị uống trà. Ni Trì Trì nhìn vẻ mặt uất ức, nhưng không thể phát tác của cô ta. Đó lấy chén trà, mẹ tôi không uống được. Tôi uống thay bà ấy. Đã bước vào cửa nhà họ Ni rồi thì hãy ăn phận thủ thường một chút. Nếu không nhà họ Ni chúng tôi không chứa cô đâu. Nói xong liền uống cạn chén trà. Vừa đánh nhau vừa mắng chửi. Khát chết tôi rồi. Ngô Hồng Lương bị một đứa hậu bối sỉ nhục như vậy. Vẻ mặt vặn vẹo đến đáng sợ. Được rồi, đừng có trưng cái bộ mặt đưa đám đó ra nữa. Cha tôi vẫn còn sống nhăn răng ra đấy. Giải tán hết đi. Đám cưới cũng tổ chức xong rồi. Đã đến lúc để gia đình mới chúng tôi tự làm quen với nhau rồi. Mọi người thật là mở mang tầm mắt. Cái điệu bộ này của Ni Trì Trì, cái phong thái này đâu giống con gái chứ. Rõ ràng là đang lên mặt mẹ chồng. Những ngày tháng sau này của Ngô Hồng Lương em là khó sống rồi. Những người khác nhìn cô ta bằng ánh mắt hơi chút đồng cảm, rồi lần lượt rời đi. Còn đờ ra đấy làm gì? Mau dẫn chúng tôi về nhà đi chứ. Sắc mặt Ni Kiến Quốc đen như bao công. Nắm tay Ngô Hồng Lương sải bước rời đi. Cậu em nhỏ thấy hai người họ cứ thế bỏ đi, rất bất an. Chị ơi, cha giận rồi. Có khi nào ông ấy sẽ tống chúng ta về quê không? Muốn về không? Muốn mà cũng không muốn. Muốn là vì cái gì? Con không muốn là vì cái gì? Em muốn về bầu bạn với mẹ. Mẹ ở dưới quê một mình, em sợ mẹ nhớ chúng ta. Không muốn về là vì em muốn được ăn no, không muốn chịu đói nữa. Vậy thì không về. Mẹ mình đã có ông bà nội bầu bạn rồi. Nhưng còn cha, ý kiến của ông ta không quan trọng đâu. Chị ơi, chẳng phải trước đây chị nói sẽ đưa cha về quê để dập đầu tạ lỗi với mẹ sao? Sao giờ lại muốn ở lại đây? Thế em nghĩ ông ta có chịu về cùng chúng ta không? Em trai, em nhớ kỹ cho chị. Ở chỗ chúng ta, Ni Kiến Quốc chỉ chia làm hai loại. Một, hiệu, hai là túi tiền của chúng ta, là cái thang để chúng ta leo lên cao. Nếu ông ta đã không thể hẹo, vậy thì ông ta bắt buộc phải làm chỗ dựa cho chúng ta. Ông ấy sẽ đối tốt với chúng ta sao? Chị sẽ khiến ông ta phải làm vậy, nhưng em cũng phải nhớ kỹ. Sự giúp đỡ của ông ta tuy quan trọng, nhưng còn lâu mới quan trọng bằng thực lực của chính mình. Ngày mai chị sẽ đưa em đi học. Chị cũng phải đi học chứ. Chị không cần, mấy cái đó chị biết hết rồi. Đến lúc đó chỉ việc đi thi thôi. Đi thôi, hai người kia sẽ không quay lại tìm chúng ta đâu. Hai chị em dắt tay nhau, mang theo túi lớn túi nhỏ đuổi theo. Thấy Ni Kiến Quốc bước vào một khoảng sân cũng đi vào theo. Cũng được đấy, phòng nào là của hai người. Mày muốn làm gì? Nhìn cái vẻ nhát chết của hai người kìa. Đương nhiên là tôi muốn tránh phòng của hai người ra để chọn phòng rồi. Mày định ở lại đây sao? Chứ sao nữa? Không được. Ngô Hồng Lương hoàn toàn không muốn bọn họ ở lại. Ý kiến của cô chẳng có chút trọng lượng nào đâu. Nếu cô không nói, vậy thì tôi tự xem. Ni chỉ nói xong liền định bước vào phòng. Không được vào. Đó là phòng của tôi. Ngô Hồng Lương thấy cô đi về phía căn phòng của cô ta và Ni Kiến Quốc, vội vàng ngăn lại. Ô, nói sớm đi chứ, tôi cũng chẳng thèm vào. Ai mà biết bên trong có cái gì không biết. Xấu hổ hay không, tôi vẫn còn là trẻ con, không muốn bị đào mắt hột đâu. Em trai, em ở phòng này. Chị ở phòng kia. Chị ơi, em ngủ cùng chị không được sao? Chị đâu có nói không cho em ngủ cùng. Chỉ là phòng thì vẫn phải có. Nghe lời chị đi, không được. 3 căn phòng trong nhà này bọn mày chọn hết rồi. Thế sau này con tôi ở đâu? Cô có thể ngủ cùng nó. Đương nhiên nếu cô không muốn, tôi cũng có thể nể mặt. Nó là con cháu nhà họ Ni chúng tôi. Mà ngủ cùng nó, chỉ cần cô yên tâm. Tôi không yên tâm, vậy thì cô tự mà chăm. Còn nữa, tôi chỉ nói một lần thôi. Cái nhà này họ Ni, không đến lượt một người ngoài như cô lên tiếng. Còn dám lát chót, thì đừng trách tôi không khách khí. Ni Kiến Quốc, anh nhìn con gái ngoan của anh xem. Cái ngày này không sống nổi nữa rồi. Không sống nổi thì có thể ly hôn. Cha tôi là đoàn trưởng. Không có Ngô Hồng Lương cô thì chắc chắn cũng sẽ có Lưu Hồng Lương, Trần Hồng Lương. Chỉ là không biết nếu cô rời xa cha tôi thì cô còn có thể tìm được đoàn trưởng nào khác không thôi. Đại nha, con bớt nói vài câu đi. Ông quản cho tốt người đàn bà của mình đi. Việc của tôi ông ít xía vào thôi. Tiền nợ tôi đến lúc phải đưa rồi chứ. Không đưa tôi sẽ đi tìm lãnh đạo của các người đấy. Mày thật sự quá vô pháp vô thiên rồi.
Tao là cha mày. Nếu mẹ mày đã không dạy dỗ mày cho tốt, thì hôm nay tao sẽ dạy bảo mày ra trò, để mày biết thế nào là tôn trọng bề trên. Ông lại muốn đánh tôi à? Tao không muốn đánh con, nhưng nếu con vẫn không học được cách tôn trọng người khác, thì con đừng có trách ta động thủ đấy. Ô, được thôi, nhào vô. Đánh cho ông tâm phục khẩu phục rồi thì sau này ông khỏi cần lại nhái nữa. Láo xược, em trai, cởi giày. Cậu em nhỏ nhanh thoăn thoắt cởi ra. Gì cơ chị, giày chị cần đây. Mê mơn, đứng sang một bên đi. Đừng để bị thương lây. Được ạ, cho ông làm Trần Thế Mỹ, đồ phế vật. Mà còn muốn động thủ với bà cô nhà ông à? Hôm nay tôi sẽ đánh cho đến mức cha mẹ ông cũng không nhận ra ông luôn. Để ông biết cái nhà này ai mới là đại ca. Kiến Quốc, Lâm Đại Nha, mày dừng tay lại. Ông ấy là cha mày đấy. Mày đúng là đồ bất hiếu, cút. Nếu không tôi đánh luôn cả cô đấy. Con dám chê bai mẹ tôi. Chính bản thân ông cũng là một kẻ quê mùa thôi. Ông lấy tư cách gì mà chê bai mẹ tôi? Đồ đàn ông tôi. Có đưa tiền không? Con dám dạy bảo tôi nữa không? Đánh cho đã tay, Ni chỉ ném trả đôi giày cho em trai. Giờ đã đi lấy tiền được chưa? Sao mày lại biết võ công? Không biết. Không thể nào, có gì mà không thể. Không biết là không biết. Còn về việc đánh thắng ông, sao ông không tự tìm nguyên nhân từ chính mình đi? Có khả năng là vì ông quá phế vật đấy thôi. Thắc mắc của ông tôi không có nghĩa vụ giải đáp. Giờ thì đưa số tiền ông nợ tôi đây. Một đứa con cái như con, cầm nhiều tiền như vậy không an toàn đâu. Hay là con đưa thêm cho ta 1 vạn nữa. Tôi lấy đâu ra nhiều tiền thế? Vậy thì đừng có lải nhải nữa, đi đi. Tôi không thích. Đợi Ni Kiến Quốc vào phòng. Một lát sau ông ta từ trong phòng cầm ra một chiếc hộp gỗ và một cuốn sổ tiết kiệm đưa cho cô. Tất cả ở đây rồi. Ông cũng biết điều đấy. Quản cho tốt vợ của ông đi. Em trai, đi thôi, đi ngủ chút nào. Cha của cô bé vừa mới cưới mẹ kế về cho cô. Mẹ kế vừa về đã kéo người đàn ông đó lại để định đưa cô bé và em trai về quê cũ ở nông thôn. Sau khi cô bé biết chuyện, trực tiếp khiến cho hai người họ suy sụp luôn. Kiến Quốc, anh không sao chứ? Sao Đại Nha lại ra tay nặng thế không biết? Anh dù sao cũng là cha ruột của nó mà. Đứa trẻ này không biết được dạy dỗ kiểu gì nữa. Dã man như thế này. Anh đường đường là đoàn trưởng, nó lại dám nhắm thẳng vào mặt anh mà đánh. Chẳng phải là làm anh mất mặt không dám nhìn ai sao? Ngô Hồng Lương thấy chị em Ni Trì đã về phòng, liền kéo Ni Kiến Quốc lại để nói xấu hai chị em nó, muốn Ni Kiến Quốc nghe lời mình. Quả nhiên sắc mặt anh ta trở nên rất khó coi. Ngô Hồng Lương thấy vậy thầm đắc ý, hừ, con nhóc kia đã không giữ mặt mũi cho tôi, thì tôi sẽ cho nó nếm mùi bị bỏ rơi là thế nào. Hai đứa trẻ danh về nông thôn, để xem chúng sống làm sao được. Tiểu Uyển có oán hận tôi, đứa trẻ do cô ta dạy cũng hận tôi. Ngô Hồng Lương nghe thấy anh ta nhắc đến Vương Tiểu Uyển, trong lòng cảm thấy rất không vui, cảm thấy cô ta thật đúng là lắm mưu mô. Rõ ràng bản thân đã ra đi rồi, mà vẫn để hai cái của nợ kia đến quyến rũ anh ấy. Đáng đời cô ta không có đàn ông thương yêu. Sáng sớm nhưng ngoài mặt vẫn ra vẻ quan tâm Kiến Quốc. Kiến Quốc, không phải em không biết điều, mà thực sự là em thấy rất sợ. Sợ cái gì chứ? Ngô Hồng Lương sờ vào bụng mình, vẻ mặt đầy vẻ sợ hãi. Con bé Đại Nha ngay cả người cha ruột là anh mà nó cũng dám đánh. Đối với em nó cũng mang lòng oán hận. Em sợ nó sẽ tác động vật lý với em và đứa nhỏ trong bụng. Nó dám sao? Ngô Hồng Lương thấy anh ta chỉ có tức giận, chứ chẳng hề có ý định muốn đưa hai đứa nó đi. Sự bất mãn trong lòng bà ta càng tăng thêm. Đúng là cha con ruột thì có khác. Đã bị nó đánh cho ra nông nỗi này rồi, mà vậy mà vẫn không chịu đuổi đi. Nó có cái gì mà không dám chứ? Đến cả anh mà nó còn dám đánh, huống chi là người mẹ kế như em. Kiến Quốc à, tiền nó đòi anh cũng đã đưa rồi. Mỗi tháng còn chiếm mất 1/2 lương của anh nữa. Cuộc sống của tụi nó chắc chắn không phải lo lắng gì. Hay là cứ đưa tụi nó về quê đi. Không phải em không bao dung, mà thực sự là nó quá điên rồ rồi. Hôm nay trong đám cưới có bao nhiêu lãnh đạo như vậy, nó chẳng hề nể mặt ai chút nào cả. Nếu cứ tiếp tục để nó ở lại đây, không biết nó còn gây ra tai họa lớn thế nào nữa đâu. Ở quê toàn là người quen cả, lại có sẵn tiền bạc nữa. Đợi khi nào nó nghĩ thông suốt rồi, chúng ta lại đón tụi nó lên. Em nói cũng đúng, nhưng chỉ đưa một mình nó về là được rồi. Tiểu Bảo thì thôi đi, dù sao cũng là con trai của anh. Kiến Quốc, không phải em không muốn nó ở lại. Anh cũng thấy rồi đó, hai chị em tụi nó tình cảm sâu đậm lắm. Đại Nha bảo nó cởi giày, nó liền lật đật cởi ra ngay. Em là thằng bé không muốn xa chị nó đâu. Ni Kiến Quốc xoa xoa mặt mình. Ái cha, đau thật đấy. Xin nữa thì quên cái chiếc giày đánh mình là của thằng nhóc thối tha đó. Đúng là bị mẹ nó dạy hư hết rồi. Vậy cứ theo lời em đi, khi nào thì đưa tụi nó đi. Nói xong anh ta lại cảm thấy mình hơi vội vàng, lại không tìm được lý do gì khác. Em không phải đang hối thúc anh đâu. Em chỉ thấy ở quê sắp đến vụ thu hoạch mùa thu rồi, chắc chắn là không thể làm lỡ việc đồng vài ngày nữa đi. 2 ngày này cứ để tụi nó đi loanh quanh chơi đây đó, rồi mua thêm vài bộ quần áo, giày dép mới. Đợi ổn ổn rồi thì đưa tụi nó về. Phải đưa đi ngay lập tức, nếu không người ta chắc chắn sẽ nói người làm cha như tôi không có tình người gây ra. Nghe lời anh đi, không còn sớm nữa đâu. Anh cũng đã mệt mỏi cả ngày rồi. Chúng ta nghỉ ngơi sớm thôi. Bây giờ mới nhớ ra mà quan tâm tôi à?
Lúc con gái bà chỉ vào mũi tôi mà mắng, chẳng thấy bà xót thương tôi chút nào cả. Thôi mà, là lỗi của em sẽ giải thích rõ với chúng. Hôm nay đã làm anh chịu ủy khuất rồi. 2 ngày nữa em sẽ đưa tụi nó đi ngay. Sau này gia đình 3 người chúng ta sẽ sống thật hạnh phúc. Kiến Quốc, vẫn là anh tốt với em nhất. Để được ở bên cạnh anh, em có chịu bao nhiêu uất ức cũng đều xứng đáng cả. Đừng khóc nữa, anh nhìn mà xót lòng. Ái cha, giờ không sạch nổi rồi. Đời tôi thế là hết trong sạch rồi. Đôi mắt của tôi ơi. Ni Chỉ Chỉ đang nằm trên giường dỗ em trai ngủ. Ha ha ha, nghe thấy lời này liền phì cười thành tiếng. Quay đầu lại nhìn thấy một con chuột đang lấy tay che mắt, nhảy dựng lên trên mặt đất. Trời đất ơi, mày đã nhìn thấy cái gì rồi? Thôi chết, sao cái con người này lại phát hiện ra mình được nhỉ? Phải chạy mau thôi, không là bị đánh bay màu mất. Đừng có chạy, tôi không xử lý mày đâu. Cô có thể nghe hiểu lời tôi nói sao? Đừng có nghi ngờ, tôi đúng là nghe hiểu được lời mày nói đấy. Chuột nhỏ, nói xem mày đã nhìn thấy được những gì rồi? Trời đất, đúng thật là con người này. Sao cô lại có thể nói được tiếng của loài chúng tôi thế hả? Mày vẫn chưa nói cho tôi biết mày đã thấy gì đâu nhé. Thấy cha cô và bà mẹ kế kia đang thoát y đánh nhau đó. Thật là đồ không biết xấu hổ, tôi vẫn còn là một con chuột độc thân thuần khiết mà. Cứ như vậy mà bị bọn họ làm vần đục mất rồi. Này con người kia, cô phải cẩn thận đấy. Bọn họ xấu xa lắm. Đặc biệt là cái mụ đàn bà kia kìa. Cứ giả nhân giả nghĩa. Đang bàn với cha cô là muốn đưa cô về quê đấy. Quá xấu xa, còn xấu xa hơn cả con mèo mướt nhà hàng xóm nữa. Cô không được đi đâu đấy nhé. Tôi, khó khăn lắm mới tìm được một người nghe hiểu được lời tôi. Có cần tôi bỏ đinh vào giày cho mụ ta xi dâu chảy lênh láng không? Ni Chỉ Chỉ không ngờ đây lại là một con chuột đầy chính nghĩa. Cô mỉm cười rồi lắc đầu. Không cần đâu, họ không đuổi tôi đi được đâu, cảm ơn mày nhé. Không có gì, đúng rồi. Cô có tên không thế? Có chứ. Tôi tên là Thử Bá Thiên. Tên là do tôi tự đặt đấy. Ngầu chưa hả? Rất ngầu, được rồi đó. Mày đi chỗ khác chơi đi. Tôi phải đi ngủ đây. Mày ở đây làm phiền tôi nghỉ ngơi quá. Được rồi, tôi đi cắn nát quần áo của cha và mẹ kế cô đây. Nói xong liền vù một cái chạy mất tiêu. Ni Chỉ Chỉ cười lạnh một tiếng. Muốn đưa chị em tôi về quê sao? Vậy thì để xem là chúng tôi về quê trước, hay là các người không trụ nổi trước nhé. Chị ơi, em đói rồi, đi nào. Đi đòi tiền thôi, chị dẫn em đi ăn đại tiệc. Đói quá, Ni Chỉ Chỉ nhìn cánh cửa đang đóng chặt, cười một cách gian xảo. Động đất rồi, cháy nhà rồi. 2 người đang ngủ say sưa bị tiếng động bất ngờ làm cho giật mình tỉnh giấc. Gào lên, đứa sau còn to hơn đứa trước. Cầm miệng lại. Ngô Hồng Lương nhìn thấy Ni Chỉ Chỉ đang đứng ở cửa, suýt chút nữa là nghẹt thở luôn. Đại nha, mày làm cái gì thế hả? Sáng sớm ra đã kiếm chuyện, tôi kiếm chuyện á? Có nhà ai con dâu ngoan mà lại ngủ đến tận trưa chật trưa tròn thế này không? Ở quê chúng tôi, giờ này người ta đã cày được nửa mẫu đất rồi đấy. Ba còn có mặt mũi mà nói nữa hả? Sáng sớm ra, nhà chúng tôi đúng là xui xẻo 8 đời mà. Mới cưới một mụ con dâu lười chảy thay như bà về đây. Đưa tiền đây, để làm gì? Lại đòi tiền nữa hả? Hôm qua chẳng phải đã đưa cho mày nhiều tiền như thế rồi sao? Đó là tiền ông nợ mẹ tôi. Chúng tôi đã đến đây rồi, vợ ông đã không biết nấu cơm cho chúng tôi ăn. Chẳng lẽ lại còn định không đưa tiền cho chúng tôi đi mua cơm chắc? Với lại 2 người ăn mặc như rồng như phượng thế kia, chúng tôi chẳng lẽ lại không được mặc quần áo mới hay sao? Còn nữa, thôi, đừng nói nữa. Tôi đưa là được chứ gì? Ni Kiến Quốc bị cô nói cho nhức cả đầu, liền hét lên bảo dừng lại. Từ dưới gối móc ra 2 đồng bạc đưa cho cô. Ông đang định bố thí cho hành khất đấy à? Không đủ, tôi muốn 1.000. Cái gì cơ? 1.000, nhanh lên cái tay. Nếu không tôi sẽ tự mình lấy đấy. Trong nhà hết tiền rồi, để tôi xem nào, chắc là tôi phải tự lấy thôi. Đừng, để tôi lấy cho cô. Cô đi ra ngoài trước đi đã, bây giờ chúng tôi đang không tiện. Cô nhìn xem, đợi tôi và mẹ cô mặc quần áo xong sẽ đưa tiền ngay cho cô. Nhanh lên đấy, biết rồi, định đưa thật à? Ngô Hồng Lương cảm thấy xót xa, đau gan đau thịt luôn ấy. 1.000, 2 ngày nay đã đưa ra ngoài biết bao nhiêu là tiền rồi. Không đưa thì nó sẽ tự mình đi lấy. Đến lúc đó số tiền bị mất còn nhiều hơn nữa. Em cũng thật là, cũng chẳng biết đường mà dậy sớm nấu cơm cho tụi nhỏ nữa. Nếu như em nấu cơm rồi thì nó có nổi khùng lên mà đòi tiền không? Ni Kiến Quốc có chút lên tiếng oán trách Ngô Hồng Lương. Ngô Hồng Lương uất ức đến phát khóc. Em cũng muốn dậy sớm lắm chứ. Nhưng mà em, được rồi, đừng có nói nhiều như thế nữa. Để anh đưa tiền cho nó, để cho nó khỏi làm loạn lên nữa. Ni Kiến Quốc nói xong liền mở ngăn kéo lấy tiền rồi đi ra cửa. Ngô Hồng Lương nhìn anh ta cứ như vậy mà đi ra ngoài, hận đến mức nghiến răng nghiến lợi. Ni Chỉ Chỉ, mày cứ đợi đấy cho tao. Tao nhất định phải đuổi cổ mày về quê cho bằng được. Đến lúc đó, một đứa con gái mà mang theo số tiền lớn chẳng lẽ lại không bị người ta ăn đến mức xương cũng không còn chắc. Cho mày này, Ni Chỉ Chỉ phớt lờ. Ni Kiến Quốc mặt mày sát lại, cô nhận lấy tiền rồi bắt đầu đếm. Cha, xem ra những năm qua ông kiếm cũng khá khẩm quá nhỉ. Vậy thì tôi cũng yên tâm rồi. Tiểu Bảo, đi thôi.
Cái nhà này chẳng có cơm cho tụi mình ăn. Chị em mình đi ăn tiệm thôi. Tuân lệnh chị luôn. Tụi mình thật là đáng thương quá đi. Ở nhà mà đến cơm cũng chẳng có mà ăn. Cây cải xanh non, heo ở trên đồng. 5-6 tuổi đầu, đã mất mẹ hiền. Mẹ kế mới kết hôn ngày đầu đã không nấu bữa sáng. Ni Trì Trì bỏ mặc lão cha từ trước đó. Cầm 1 không tệ đưa em trai đi ăn tiệm. Đến Bách Hóa tổng hợp mua sắm điên cuồng. Hai chị em ra cửa thấy một chiếc xe tải lớn đang đỗ. Rất nhiều người đang leo lên xe. Xe này đi đâu thế ạ? Đi lên thành phố đấy. Em trai mau lên xe đi. Dạ chị, xe này ỏi thật đấy. Đợi sau này chị thành đạt sẽ mua xe hơi cho em. Cảm ơn chị, không có gì ạ. Hai chị em kẻ dám nói người dám tin. Người trên xe nghe xong mà thấy ngại dùng luôn. Người vừa nói chuyện với Ni Trì Trì hắng giọng một tiếng. Xe hơi không rẻ đâu cháu. Biết là rẻ nên mới không mua đấy ạ. Không xứng với đẳng cấp của em trai cháu. Chị ơi, chị tốt với em quá. Sau này em kiếm được tiền cũng sẽ mua xe hơi cho chị. Tất nhiên rồi, em là đứa em trai duy nhất của chị mà. Không tốt với em thì chắc mẹ mình nằm trong quan tài cũng không yên. Được rồi, chị đợi em mua xe hơi cho chị nhé. Phải mua loại đắt nhất đấy. Mọi người xung quanh cạn lời. Đúng là đầu óc có vấn đề mà. Khẩu khí lớn thật đấy. Này, hai đứa là con của đoàn trưởng Ni phải không? Vâng, cháu là con gái Ni Kiến Quốc, Ni Trì Trì. Cháu không cần nói nữa. Thím biết cháu tên Ni Trì Trì rồi. Cháu cũng không cần nói luôn. Cháu tên là Ni Bảo Bảo đúng không? Vâng ạ, thím thông minh thật đấy. Thím tên là gì ạ? Thím tên là Nhiệt Tâm. Cứ gọi thím là thím Nhiệt là được. Chồng thím là sư đoàn trưởng. Hôm qua các cháu gặp rồi đấy. Hóa ra thím là người nhà lãnh đạo ạ. Sư đoàn trưởng đúng là một lãnh đạo tốt. Hôm qua chính ông ấy đã đòi lại công bằng cho mẹ cháu. Chứng minh được danh phận của bà ấy. Nếu không thì lão cha kia của cháu. Ôi, thôi không nói nữa, không nói nữa. Cái đó, xin lỗi mọi người. Cái bụng không nghe lời làm phiền mọi người quá. Cháu chưa ăn cơm à? Chưa à, bà mẹ cái kia của cháu lười thối thay luôn. Ngủ đến trưa chật vẫn chưa thèm dậy. Vốn dĩ cháu cũng làm được, nhưng trong bếp đến một cọng rau cũng không có. Làm vợ người ta mà như thế. Cháu thật sự thấy đau lòng thay cho cha cháu. Nhưng mà không sao ạ, chúng cháu nhịn đói quen rồi. Không sao đâu tôi Giao. Đứa trẻ bé tí thế này sao mà nhịn đói được. Lại đây, thím có 2 viên kẹo này. Hai đứa ăn tạm đi, cái cô Ngô Hồng Lương này thật là... Lúc trước chỉ biết ăn diện, giờ kết hôn rồi, mà chẳng có chút dáng vẻ nào của người làm mẹ kế cả. Đúng là mẹ kế chẳng có ai tốt lành. Để lát nữa thím bảo lãnh đạo nói chuyện với Ni Kiến Quốc. Chứ kết hôn rồi mà không cho con ăn cơm là cái kiểu gì chứ? Thím ơi, cháu cảm ơn ý tốt của các thím. Nhưng mà thôi ạ, để tránh việc mẹ kế cháu lại ghi hận các thím, cháu có tiền, có thể tự mua đồ ăn được. Mọi người nghe vậy cũng không khuyên nữa. Dù sao thì trong tay nó có tiền, đó là chuyện mà ai cũng biết rồi. Đúng rồi, em trai cháu nói lúc trước cháu bị thương ở đầu. Trên thành phố cũng có bệnh viện đấy. Cháu có thể đi kiểm tra xem sao. Ni Trì Trì định từ chối, nhưng chợt nảy ra một ý định. Nàng mỉm cười gật đầu. Thím nói đúng ạ. Đến thành phố cháu sẽ đi gặp bác sĩ ngay. Cái đầu này của cháu thường xuyên đau lắm. Cứ đau là cháu lại muốn tác động vật lý người khác. Thế thì phải mau đi khám đi. Lỡ như có di chứng gì thì khổ. Vâng, cháu biết rồi. Các chị em ơi, 11 giờ tôi vẫn ở đây nhé. Mọi người đừng nhớ nhầm giờ đấy. Hai đứa chắc không biết đường đến bệnh viện đâu. Đi thôi, thím dẫn các cháu qua đó. Thím ơi, thím lên thành phố chắc cũng bận việc. Cháu không dám làm mất thời gian của thím đâu. Thím chỉ hướng cho cháu là được. Chúng cháu tự đi là được rồi ạ. Cũng được, cứ đi thẳng theo con đường này. Đến ngã tư thì rẽ phải. Đi thẳng tiếp là thấy bệnh viện thôi. Cảm ơn thím, cháu nhớ rồi ạ. Vậy chúng cháu đi trước đây. Không có gì, đi đi. Ni Trì Trì dẫn em trai đến quán ăn. Ông chủ cho cháu 2 bát hoành thánh, 2 quả trứng gà, 2 cái bánh quẩy. Được rồi, đừng chỉ nhìn thôi, ăn đi. Đói quá, ngon quá, có thịt này. Chị ơi, chị mau ăn đi. Tiếng Bảo Bảo vang lên giòn giã. Ha ha. Đi thôi, đến bệnh viện trước đã. Đi bệnh viện xong rồi mình ra Bách Hóa tổng hợp. Chị ơi, chị thấy chỗ nào không khỏe à? Không có đâu. Hai người theo hướng thím Nhiệt Trì mà đến bệnh viện.
Đồng chí, cháu thấy không khỏe ở đâu? Cháu không có chỗ nào không khỏe ạ. Chỉ là đầu óc cháu có vấn đề thôi. Bác sĩ trợn tròn mắt, vẻ mặt không thể tin nổi nghĩ thầm. Đang yên đang lành sao lại tự mắng mình thế nhỉ? Bác sĩ, chuyện là thế này. Mẹ cháu vất vả nuôi cả nhà để tiễn cha cháu đi lính. Kết quả là cha cháu thành đạt rồi thì bỏ rơi mẹ cháu. Mẹ cháu uất ức quá không thở nổi nên đã ra đi luôn. Được sự giúp đỡ của các thúc bá trong làng, lo xong hậu sự cho mẹ thì cháu cũng ngất xỉu luôn. Kể từ đó về sau, đầu óc cháu thỉnh thoảng lại kêu ông. Còn không nghe nổi lời phản bác của người khác. Cứ không thuận theo ý cháu là cháu không kiểm soát được tính tình. Chỉ muốn tác động vật lý người ta thôi. Hôm qua cha cháu nói cháu làm ông ta mất mặt rồi định đánh cháu. Thế là cháu không kiềm được mà đánh trả luôn. Bác sĩ ơi, có phải cháu sắp hẹo rồi không? Chị ơi, chị đừng đăng xuất mà. Em chỉ còn mỗi chị thôi. Hức. Bác sĩ ơi, cầu xin bác cứu chị cháu với. Hi hi, đây mới đúng là cao thủ diễn xuất này. Nước mắt muốn là có ngay. Nhưng mà lại sinh lầm thời đại rồi. Chuyện này mà để ở đời sau, chắc chắn là một diễn viên nhí thực lực rồi. Cháu ơi đừng khóc nữa. Bác khám cho chị cháu ngay đây. Nào, cháu đưa tay ra bác xem cho. Bác sĩ đặt tay lên tay của Ni Trùy Trùy. Đôi lông mày nhíu chặt. Hồi lâu sau mới thở dài. Cháu bị thiếu hụt xi dâu và khí huyết nghiêm trọng. Cơ thể suy nhược nặng nề. Sau này phải chú ý bồi bổ dinh dưỡng. Nếu không sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ đấy. Còn về chuyện đau đầu và không kiểm soát được cảm xúc mà cháu nói, bác vẫn chưa kiểm tra ra được. Nghĩ chắc là do tâm lý gây ra thôi. Sau này hãy giữ tâm trạng thoải mái. Có lẽ bệnh sẽ tự khỏi mà không cần dùng thuốc. Thế này đi, bác kê cho cháu một cái đơn. Cháu cầm về cho cha cháu xem. Sau này bảo ông ấy tự kiềm chế bản thân. Đừng có hở chút là nổi giận với cháu. Cháu cảm ơn bác sĩ. Phiền bác xem cho em trai cháu luôn với ạ. Đưa tay ra nào, cũng là suy dinh dưỡng. Nhưng nó nhỏ tuổi nên nhẹ hơn cháu một chút. Sau này bồi bổ nhiều vào là được. Cháu cảm ơn bác sĩ. Không có gì, bác sĩ cầm giấy viết bệnh án ở bên cạnh. Ni Trùy Trùy ghé đầu sang nhìn. Chỉ thấy trên đó viết là thiếu hụt xi dâu và khí huyết. Suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Cần phải bồi bổ. Nếu không sẽ ảnh hưởng đến tuổi thọ. Tâm trạng không ổn định. Người nhà cần kiên nhẫn đối xử. Nếu không cảm xúc có thể mất kiểm soát, dẫn đến những hành động thiếu lý trí. Khóe miệng Ni Trùy Trùy nhếch cao. Tâm trạng không ổn định, tốt lắm. Bác sĩ thời này dùng từ ngữ đúng là cẩn trọng. Không có vừa vào đã bảo nàng bị tâm thần. Chị ơi, chị thật sự không sao chứ? Chị không sao, lúc này em không nghe bác sĩ nói à? Chị ấy mà, chỉ là gầy quá nên cần bồi bổ thôi. Em cũng vậy đấy. Sau này chúng ta phải ăn thịt mỗi bữa. Uống sữa bột mạch nha. Ăn bánh bao trắng, ăn cơm trắng. Em nghe chị hết. Em chỉ còn mỗi chị thôi. Chị nhất định phải khỏe mạnh đấy nhé. Hai chị em mình mãi mãi không xa rời. Được, hai chị em mình mãi mãi không xa rời. Đi thôi. Chúng ta đi hỏi xem bách hóa tổng hợp ở đâu. Đi mua quần áo mua giày. Sau này chúng ta phải mặc đồ tốt nhất. Ăn cũng phải ăn đồ ngon nhất. Muốn gì thì cứ nói với chị. Chị bao tất. Dạ vâng ạ. Ông ơi cho cháu hỏi bách hóa tổng hợp đi đường nào à? Hai người vốn không biết đường. Miệng thì nói năng hùng hổ ái phong. Nhưng nói xong lại cực kỳ khiêm tốn đi hỏi đường. Ông lão đã chú ý đến hai người từ sớm. Thấy cũng thú vị. Nghe thấy nàng hỏi đường, liền chỉ về một phía, nói cứ đi thẳng theo con đường đó là tới. Bách hóa tổng hợp cái gì cũng có. Hai cháu cứ việc mua sắm thoải mái. Quần áo giày dép cũng toàn đồ tốt. Đều là hàng từ Thượng Hải tới đấy. Rất xứng với hai cháu. Dạ vâng, chúng cháu chỉ mua đồ xứng với mình thôi. Hai người vào trong bách hóa tổng hợp. Ni Trùy Trùy nhìn thấy quần áo treo trên tường, nói, bảo bộ kia được đấy. Em mặc chắc chắn là đẹp lắm. Có thích không? Thích thì mua, đồng chí ơi. Lấy bộ kia xuống cho tôi xem em trai tôi mặc vừa không? Vừa đấy, 18 tệ. Lấy bộ đó, vâng ạ. Lấy thêm một đôi, à không, hai đôi giày vải. Một đôi giày da nhỏ. Một đôi xăng đan. Có tất không ạ? Nếu có thì lấy luôn 5 đôi. Bộ đồ kia tôi cũng lấy luôn. Bộ đó tôi có mặc vừa không? Vừa, lấy luôn. Chỗ chúng tôi còn có xăng đan từ Thượng Hải mới về, lấy luôn. Quần áo kia lấy luôn. Tổng cộng là 226 tệ. Đồ của cháu đây, cầm lấy đi. Vâng ạ, đồng chí. Chiếc xe đạp kia tôi lấy luôn, 180 tệ. Người phụ nữ bị tác động thành đầu heo, xong việc còn phải đưa cho cô bé 50 tệ phí vất vả. Dạo quanh bách hóa một vòng.
1.000 tệ tiêu sạch sành xanh. Hai chị em đẩy chiếc xe đạp chất đầy đồ đạc, miệng nhai kẹo sữa thỏ trắng, rời đi trong sự ngưỡng mộ của mọi người. Vui không? Vui là tốt rồi. Sau này muốn gì cứ nói với chị. Chị hỏi xin cha chúng ta. Ông ấy kiếm tiền là để cho chúng ta tiêu mà. Chúng ta không tiêu cũng hời cho người khác. Cho nên chúng ta phải nỗ lực tiêu tiền. Chị yên tâm. Em nhất định sẽ học cách tiêu tiền. Vậy mới đúng chứ. Đi thôi, đến chỗ đợi xe. Ơ kìa Chùy Chùy. Cháu mua xe đạp rồi à? Mua rồi còn mua cả đài radio nữa à? Mua rồi, cả hai đứa còn mua cả đồng hồ đeo tay nữa à? Vâng, mua rồi ạ. Phen này tốn không ít tiền nhỉ? Đúng vậy, cha cháu kiếm được mà. 10 mấy năm rồi bọn cháu có tiêu tiền của ông ấy đâu. Lần đầu tiêu mà tiêu ít chẳng phải là coi thường ông ấy sao? Chùy Chùy à, những thứ này đều cần thiết. Mua thì cũng mua rồi. Lần sau đừng như vậy nữa nhé. Không sao, cha cháu kiếm được. Kiếm được cũng không thể phá ra chi tử như vậy chứ. Yên tâm, chỉ cần cha cháu còn sống thì nhà này không phá nổi đâu. Xe đến rồi, mọi người nói ít vài câu đi. Em trai, em lên trước đi. Chị đưa đồ cho em. Được, hai người đưa đồ lên xe. Những người khác tuy miệng không nói gì, nhưng nhìn đống đồ kia vẫn thấy khó chịu trong lòng. Một đứa trẻ không mẹ mà sống còn tốt hơn cả họ. Điều này khiến họ làm sao chấp nhận nổi đây. Nhiều đồ thế này chiếm hết cả chỗ rồi. Còn ngồi thế nào được nữa? Ni Chùy Chùy ngước mắt nhìn lên. Sự đố kỵ trong mắt của một người sắp hiện rõ lên cả gương mặt của cô vợ trẻ kia. Không ngồi được thì cô có thể xuống đi bộ về mà. Tại sao tôi phải xuống đi bộ? Cô có xe đạp rồi còn ngồi xe này làm gì? Tôi thích thế, cô có ý kiến thì cứ nhịn đi. Ai quy định có xe đạp thì không được ngồi xe khách chứ? Tôi cứ thích mang theo xe đạp ngồi xe khách đấy thì sao? Cô nói năng kiểu gì thế? Chẳng có chút giáo dục nào cả. Cô có giáo dục chắc? Cô bắt nạt một đứa trẻ như tôi à? Tôi không thèm chấp cô. Cô có muốn chấp cũng không được đâu. Quan trọng là cô nói lại được tôi không? Hừ, tôi không thèm nói nhiều với cô. Về nhà tôi sẽ tìm mẹ cô. Định đi tìm mẹ tôi à? Vậy thì em là cô phải mời tàu hỏa mấy ngày về quê chúng tôi. Sau đó tự đăng xuất trước mộ mẹ tôi rồi. Cô chủ tôi mất à? Cháu chủ cô hồi nào? Chẳng phải chính cô nói muốn tìm mẹ cháu để nói chuyện sao? Mẹ cháu nằm trong mộ, linh hồn ở dưới địa phủ. Cô muốn tìm bà ấy chẳng phải phải xuống đó trước sao? Ai thèm tìm bà mẹ quê mùa đó của cô chứ? Tôi. Cô đánh tôi. Còn để tôi nghe thấy cô hạ thấp mẹ tôi một câu nữa, tôi sẽ xử lý cô luôn đấy. Cô ấy chạy rồi, thôi nói ít vài câu đi. Sư Chiêu à, cô cũng thật là chấp nhặt với đứa trẻ làm gì? Chỗ này rộng thế này, cô chê chật thì dịch ra một chút là được mà. Sao lại bắt nạt trẻ con? Chùy Chùy à, cháu ra tay đánh người cũng không đúng. Lần sau đừng có bốc đồng như vậy nữa. Bà ta không khẩu nghiệp thì cháu sẽ không bốc đồng đâu. Cô cứ đợi đấy cho tôi. Tôi đợi cô, các chị dâu, đến lúc xuống xe rồi. Nhà tôi ơi, đồng chí ái nhỏ. Mặt cô làm sao thế này? Nhà mình ơi, anh phải làm chủ cho em. Em chỉ nói là để con gái đoàn trưởng Ni có xe đạp thì tự đạp về, không cần phải chen chúc với mọi người. Cô ta liền không vui, còn ra tay tác động em. Nhìn xem này. Mặt em đến giờ vẫn còn đau rát đây này. Là cô, là tôi. Đoàn trưởng Ni đúng là biết dạy con thật đấy. Tôi phải nói chuyện tử tế với ông ta mới được. Đi đi. Tốt lắm vợ ạ. Đi, theo anh đi tìm đoàn trưởng Ni đòi lại công bằng. Những người khác nhìn Ni Chùy Chùy với vẻ mặt đầy đồng cảm. Chuyến này với em là không tránh khỏi một trận đòn. Ni Chùy Chùy chẳng bận tâm đến ánh mắt mọi người, đẩy xe đạp đưa em trai về nhà. Ni Kiến Quốc, hôm nay ông phải cho tôi một lời giải thích. Anh Ni à? Mặt anh làm sao thế? Không có gì. Đêm qua đi vệ sinh không bật đèn nên đâm vào khung cửa thôi. Anh qua đây có chuyện gì sao? Sao hỏa khí lớn vậy? Lời này anh tự tin nổi không? Trên mặt anh còn có dấu đế giày kìa. Ni Kiến Quốc, anh nhìn xem. Ông ta nhìn vào mặt của Ái Sư Chiêu. Anh đánh à? Sao có thể chứ? Ngưu đại khí tôi tính tình tuy nóng này, nhưng tôi không phải hạng hèn nhát. Sao có thể ra tay với phụ nữ? Đây là con gái anh đánh đấy. Con gái tôi đánh vợ anh. Ni Kiến Quốc lại nhìn vào mặt của Ái Sư Chiêu, trong lòng đầy phẫn uất. Đứa con bất hiếu này đối với người ngoài thì tốt thế, với người cha ruột là tôi đây thì lại tác động thành đầu heo.
Không công bằng, anh Nghi à. Con gái anh quá vô lý rồi. Tôi chỉ nói cô ta vài câu, cô ta liền xông lên đánh tôi. Tôi lớn chừng này tuổi rồi, thế này thì làm sao tôi nhìn mặt ai được nữa. Hôm nay anh nhất định phải cho tôi một lời giải thích, nếu không tôi không sống nổi nữa đâu. Cô cũng không muốn sống nữa à? Có cần tôi tiện cô một đoạn không? Mày còn dám bắc mặt về à? Đây là nhà tôi, sao tôi lại không dám về? Lại đây chọn một món đi. Cái dụng cụ này hôm qua tôi về đã mài rồi, lúc này đang cực kỳ sắc bén, đảm bảo một nhát súng luôn. Không cần làm phiền đến bác sĩ. Còn có cả sợi dây thừng này nữa, chắc chắn lắm, đảm bảo trong lúc treo cổ sẽ không bị đứt đâu. Còn có dụng cụ này nữa, đâm một nhát vào tim là đăng xuất ngay lập tức. Cô muốn chọn cách đăng xuất nào? Cô khó chọn quá phải không? Để tôi giúp cô chọn cái dụng cụ này nhé. Tay tôi vững lắm. Lại đây, tôi giúp cô, đảm bảo không cần đến nhát thứ hai. Mày đừng qua đây, tôi không muốn mất. Đừng sợ, nhanh lắm là xong thôi mà. Tôi không cần, đại khí. Anh cứu em với. Ngưu đại khí nhìn cái dụng cụ trong tay Ni Chỉ Trì, định thần lại, giơ tay định bắt lấy nó. Ni Chỉ Trì rời tay đi, né được rồi lại định tác động người khác. Dừng tay, mày định ra tay với tao à? Ngưu đại khí không biết tại sao lại có cảm giác mình như bị dạ thù nhắm vào. Mày định hành hung à? Tôi lại đang giúp cô ta. Không cần, tôi thấy cô ta rất cần đấy chứ. Nói xong lại định tác động. Ngưu đại khí vội vàng lùi lại. Trên mặt Ni Chỉ Trì thoáng hiện vẻ bực bội, túm lấy cánh tay đang đưa tới của Ngưu đại khí, giơ chân đá một cái. Vướng chân vướng tay, giờ thì không còn ai ngứa mắt nữa rồi. Lại đây nào, đảm bảo sẽ để cô ra đi không một chút đau đớn. Chẳng phải cô muốn gặp mẹ tôi sao? Sắp được gặp rồi đấy thôi. Dừng tay, sư trưởng từ chỗ vợ mình. Biết được Ngưu đại khí giận ái sư triều đến tìm Ni Kiến Quốc rồi. Sợ ông ta ra tay với con trẻ nên vội vàng chạy tới. Không ngờ rằng vừa vào cửa đã thấy Ni Chỉ Trì cầm dụng cụ định tác động người khác. Sợ hãi vội vàng ngăn cản. Này cô bé, có gì thì từ từ nói, đừng ra tay. Đúng vậy cô bé à, có gì từ từ nói, không được ra tay làm bị thương người khác, nếu không sẽ bị kỷ luật đấy. Ngoan nào. Có gì uất ức cứ nói với chú sẽ làm chủ cho cháu. Bỏ cái dụng cụ xuống đi. Sẽ không làm bà ta bị thương đâu, sẽ không có chuyện gì đâu. Sao có thể chứ? Ni Chỉ Trì, cho dù cha mày là đoàn trưởng thì Ngưu đại khí tao đây cũng chẳng phải hạng vừa đâu. Mày dám làm vợ tao bị thương thì cha mày cũng không bảo vệ được mày đâu. Ai bảo với ông là tôi cần ông ta giúp chứ? Đến đây, nhìn tôi này. Có bệnh thì đừng có chọc vào tôi. Tác động vật lý các người thì coi như các người xui xẻo thôi. Lãnh đạo đón lấy nhìn một cái rồi gật đầu với sư trưởng. Nhìn lại ánh mắt của Ni Chỉ Trì, sự đồng cảm càng sâu sắc hơn. Gì cơ? Đây là bệnh án sao? Trên đó viết con bé Ni không chỉ bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng mà tâm trạng còn không ổn định. Đừng có chọc vào con bé, nếu không sẽ phát bệnh đấy. Đầu óc nó thực sự có bệnh à? Đúng vậy, tôi có bệnh mà, cho nên tôi tiện cô đi gặp mẹ tôi thì cũng chẳng có chuyện gì đâu. Thím à, thím đừng có gánh nặng tâm lý nhé. Sau này hễ lúc nào không muốn sống nữa thì cứ đến tìm tôi. Tôi không lấy nhiều của thím đâu, đưa khoảng 100 tệ là được. Không, không cần đâu, tôi không muốn mất. Vậy thì thật đáng tiếc. Tuy nhiên, dù tôi không giúp cô đăng xuất thành công, nhưng tôi cũng không thể ra tay không công được. Là cô hối hận đấy nhé. Phí ra tay vẫn phải đưa đấy. Nể tình cô chưa đăng xuất thì thu của cô 50 tệ vậy. Cô chắc là không có ý kiến gì chứ? Nếu cô có ý kiến, bây giờ tôi sẽ xử lý cô luôn. Đến lúc đó cô bắt buộc phải trả toàn bộ tiền đấy. Được, tôi đưa. Em trai, 50 tệ, cảm ơn quý khách. Ái sư Chiêu, run rẩy lấy từ trong túi ra 50 tệ đưa qua. Đưa cho mày này. Tiền đã đưa rồi. Mày không được tác động vật lý tao nữa đâu đấy. Được thôi, lãnh đạo. Phiền chú phải chạy một chuyến rồi. Cháu bảo cha cháu rót trà cho chú nhé. Không cần đâu. Nếu bên cháu không có chuyện gì nữa thì chú về đây. Kiến Quốc à, đối xử tốt với con cái một chút. Ni Kiến Quốc lòng đầy cay đắng. Rốt cuộc là ai đối xử không tốt với ai đây?